báo cáo với Như Đôn là đợt này anh em mình Bắc Ninh ta đi cũng kết hợp với du lịch một chuyến đi Bắc Kinh Thượng Hải. Thì hôm nay chúng tôi đã quay trở về Thượng Hải. Đặc biệt là hôm nay tôi xin phép đoàn là đi khảo sát thị trường bất động sản Trung Quốc. Đây là hai nhà môi giới rất kỳ cựu, đều là nhà đầu tư. Đấy là đầu tư nên là ngay gặp tập đoàn lớn bất động sản Trung Quốc, chúng ta sẽ xem tình hình nào. Thì đấy hiện nay rất là tốt. Thị trường Trung Quốc rất tốt. Thế anh thấy thế nào anh? Hôm nay chúng tôi được nghỉ ở khách sạn 5 sao. Úi giời, 5 sao à? Là một trong những cái khách sạn to nhất, đẹp nhất của tỉnh Chiết Giang. Rồi, thế thì cho anh đi cùng chúng tôi nhé. Dạ vâng. Vâng, mời anh đi ăn đi xong ta cùng đi. Vâng.